Đây là nghề nguy hiểm bậc nhất thế giới, đồng thời cũng là một trong những nghề kiếm tiền nhiều nhất. Họ chính là những thợ săn đầm lầy lừng danh nước Mỹ. Do cá sấu mõm ngắn ở bang Louisiana quanh năm sinh sôi tràn lan, chính phủ để duy trì cân bằng sinh thái, mỗi năm đều mở mùa săn cá sấu kéo dài 1 tháng và thu mua lại với mức giá rất cao. Dưới sức hút của khoản lợi nhuận khổng lồ ấy, vô số thợ săn đầm lầy cũng kéo đến thử vận may. Khi mùa săn cá sấu của năm mới chính thức bắt đầu, tay săn hàng đầu Choi đã đưa con trai đến đầm lầy từ rất sớm. Ở mùa trước, họ đã bắt được tổng cộng 250 con cá sấu mõm ngắn, thu về thành công 300.000 đô la Mỹ. Vì vậy năm nay, chính phủ cấp cho họ 320 thẻ săn cá sấu. Điều đó cũng có nghĩa là hai cha con năm nay có thể kiếm được nhiều tiền hơn nữa để tăng hiệu quả bắt cá sấu. Choi chọn thịt gà tây thối, món cá sấu thích nhất, làm mồi nhử, sau đó đánh dấu dây câu rồi treo lên các cành cây. Chưa đầy một buổi sáng, hai cha con đã men theo bờ sông, bố trí hơn 100 dây câu treo, nhưng rất nhanh, Choi phát hiện dây câu đặt từ sáng đã biến mất. Khi anh ngẩng đầu nhìn lên, anh kinh ngạc nhận ra cả một thân cây phía trên đã bị bẻ gãy. Không còn nghi ngờ gì nữa, chắc chắn là do một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ gây ra, bởi thân cây to như vậy, ít nhất phải cần 3 người trưởng thành mới bẻ gãy nổi. Choi gọi loại cá sấu này là cỗ máy đốn cây biết đi, nhưng vì không có đủ manh mối, hai cha con chỉ có thể đi kiểm tra những dây câu còn lại. Rất nhanh, họ phát hiện một cái cây lớn đang rung lắc ở gần đó, xem ra lại có một cỗ máy đốn cây mắc câu. Choi vội tiến lên thu dây câu, nhưng khi kéo dây, nhất định phải hết sức cẩn thận, bởi dưới mặt nước là một con cá sấu khổng lồ dài 8-9 Khi con cá sấu dưới nước dần nổi lên, nó lập tức kích hoạt kỹ năng bị động cú xoay tử thần. Điều này khiến cậu con trai còn non kinh nghiệm cầm khẩu súng săn trong tay mà luống cuống, bắn liền mấy phát, nhưng vẫn không trúng điểm chí mạng của cá sấu. Cuối cùng chỉ có thể dí sát nòng súng mới kết thúc được mạng sống của nó. Ước chừng con cá sấu mõm ngắn này dài khoảng 3 mét, ít nhất cũng trị giá 1.500 đô la Mỹ. Màn mở hàng của hai cha con xem ra khá thuận lợi. Cùng lúc đó, cách đó 20 km, cha con cũng đã tiến vào khu đầm lầy. Mùa này, họ nhận được 252 thẻ săn cá sấu, nhiều hơn năm ngoái 50 thẻ. Vì vậy, ông bố James còn đặc biệt mua một chiếc xuồng máy hoàn toàn mới, cứ tưởng năm mới, thuyền mới, họ sẽ có một khởi đầu suôn sẻ. Nào ngờ chiếc thuyền đi được nửa đường, động cơ bỗng nhiên tắt máy. Cú phanh gấp suýt hất cả 3 người trên thuyền xuống sông. Sắc mặt James lập tức thay đổi. Ông chỉ còn cách tháo động cơ ra để kiểm tra và sửa chữa. May mà không phải vấn đề lớn. Họ nhanh chóng xuất phát lần nữa và đến điểm săn cá sấu. Đúng lúc này, Willy nhìn thấy một con cá sấu đang bơi. James lập tức rút súng săn, nhắm thẳng vào đầu nó. Khi tiếng súng vang lên, con cá sấu trúng đạn. Thấy vậy, Willy vội ném cây lao ba chĩa xuống nước, rồi kéo con cá sấu nhỏ ấy lên. Nhưng điều khiến mọi người không ngờ là con cá sấu này vẫn chưa chết. Nó ngoạm ngay vào ngón tay của Willy. Máu cũng bắt đầu chảy ra theo khóe miệng nó. Phải biết rằng cá sấu là loài có lực cắn mạnh nhất thế giới. Nếu không kịp thời rút ngón tay ra, Willy rất có thể sẽ đối mặt với nguy cơ bị cắt cụt. May mà con cá sấu này không quá lớn, người cha dùng dao nhỏ thuận lợi cạy miệng nó ra. Thế nhưng với thợ săn đầm lầy, những chấn thương như vậy chỉ là chuyện thường ngày, chỉ cần bôi một ít oxy già để khử trùng kịp thời là có thể ngăn ngừa nhiễm khuẩn hiệu quả. Rõ ràng, ngày đầu tiên của cha con James trong mùa săn mới diễn ra không hề suôn sẻ. So với họ, cha con Tommy lại có thể nói là đang bứt tốc. Mùa này, họ nhận được 220 thẻ săn cá sấu. Để tăng hiệu quả bắt mồi, người cha Joe quyết định dùng loại sốt bí truyền của gia đình để làm mồi nhử. Sau đó ông còn dưới thêm nước thịt đậm mùi lên miếng mồi. Joe tin rằng mùi hương này chắc chắn có thể thu hút cá sấu trong phạm vi 3 km. Quả nhiên mọi chuyện đúng như ông dự đoán. Chỉ một lúc sau, trong đám cỏ sâu giữa đầm lầy đã có một con cá sấu mắc câu. Vì nó đang ở trong vũng bùn cây cỏ rậm rạp, hai cha con không thể kéo mạnh, nên chỉ có thể dùng súng săn kết liễu nó trước. Lúc này, thử thách dành cho Tommy đã đến. Anh phải dùng súng săn nhắm trúng điểm chí mạng của cá sấu. Khi tiếng súng vang lên, con cá sấu ấy lập tức lao vào tấn công Tommy. Tommy tức khí, bắn liên tiếp 5 phát vào nó, cuối cùng mới kết thúc được mạng sống của con vật này. Sau khi kéo lên thuyền và gắn thẻ xong, con cá sấu mõm ngắn đầu tiên của hai cha con được ghi nhận thuận lợi. Nhưng rất nhanh, họ lại phát hiện một con cá sấu mõm ngắn khác mắc câu ở gần đó. Tommy như thường lệ bắn một phát, nhưng điều không ai ngờ tới là phát đạn ấy trúng vào đầu cá sấu. Mảnh xương văng ngược vào khóe miệng của người cha. Tommy vội giúp cha lấy mảnh vụn trong khóe miệng ra. Dù hơi đau, nhưng may mắn là không gây thương tích nghiêm trọng. Ngay sau đó, hai người tiếp tục men theo dòng sông để thu dây câu. May mắn thay, gần như mỗi dây câu họ thu về đều có cá sấu mõm ngắn cắn câu. Chưa đầy một buổi chiều, hai cha con đã thu được đầy ắp một thuyền cá sấu. Lúc này, tải trọng của chiếc thuyền đã chạm đến giới hạn. Họ quyết định lập tức quay về bến. Sau khi chuyển toàn bộ cá sấu lên bờ, hai cha con đều sững sờ. Chuyến này họ bắt được tới 51 con cá sấu, phá vỡ kỷ lục những năm gần đây của tất cả thợ săn đầm lầy. Sau khi đo đạc và tính toán, người thu mua quyết định trả trung bình 1.500 đô la mỗi con. Ai có thể tính giúp mọi người quy đổi ra nhân dân tệ là bao nhiêu không? Cùng lúc đó, sau một ngày lần theo dấu vết, cha con Choi cuối cùng cũng tìm thấy đoạn cành cây bị bẻ gãy. Đầu cành cây ấy nối với sợi dây câu đã buộc cá sấu. Con cá sấu đó vô cùng khôn ngoan, lúc này đã trốn vào đám cỏ rậm rạp. Nhưng chuyện này không thể làm khó Choi, chỉ thấy họ buộc một đầu dây vào cành cây, đầu còn lại buộc vào chiếc thuyền nhỏ, sau đó tăng mã lực, khởi động thuyền. Con cá sấu ấy cùng với cành cây đã bị kéo ra ngoài. Khi tiếng súng vang lên, cỗ máy đốn cây mà họ theo dấu bấy lâu cuối cùng cũng bị khống chế. Chỉ nhìn vóc dáng thôi cũng biết, đây chắc chắn là một trong số ít những con khổng lồ hiếm gặp. Sau khi đưa nó về cảng thành công, qua đo đạc, con cá sấu mõm ngắn này dài tới 5 mét, nặng khoảng 1.000 kg. Người thu mua đưa ra mức giá cao 3.000 đô la. Choi vô cùng vui mừng. Anh hy vọng trong 29 ngày sắp tới, ngày nào mình cũng có thể bắt được cá sấu khổng lồ. Người đàn ông trước mắt này quá liều lĩnh để bắt một con cá sấu đang bơi dưới nước. Kia, anh ta đặt thẳng khẩu M24 ống ngắm 8x lên đầu cha mình. Khi tiếng súng vang lên, anh ta bắn trúng đầu con cá sấu đang di chuyển cách 50 mét. Người đàn ông này không phải kẻ săn trộm mà là một tay săn cá sấu chuyên nghiệp. Khi ngày thứ 3 của mùa săn cá sấu bắt đầu, trong đầm lầy cũng xuất hiện một cặp thợ săn mới. So với những thợ săn khác, trang bị bắt cá sấu của cha con Paul rõ ràng sang xịn hơn nhiều. Khẩu AM M24 cộng thêm một chiếc thuyền đệm khí cực mạnh.
Ưu điểm của loại thuyền nhỏ này nằm ở chỗ nó có thể băng qua mọi khu vực cỏ dại rậm rạp trên sông. Với sự hỗ trợ của cánh quạt khổng lồ, nó có thể lao đi trên mặt nước với tốc độ 80 km/h. Nhưng khuyết điểm duy nhất là nó quá ồn. Ồn đến mức hai cha con buộc phải đeo tai nghe để giảm tiếng ồn. Sau hơn 10 phút chạy trong đầm lầy, cuối cùng họ cũng phát hiện dấu hiệu cá sấu mõm ngắn mắc câu. Mực nước ở đây chỉ sâu khoảng 1m2, người cha phải dùng tay lấy móc câu bị kẹt dưới nước ra. Rất nhanh, con cá sấu mõm ngắn bị kinh động liền phóng lên khỏi mặt nước. Paul không cho nó bất cứ cơ hội vùng vẫy nào, lập tức dí sát mặt bắn một phát. Ngay sau đó, hai cha con lại phát hiện một sợi dây câu căng dưới một đám rong cỏ khác. Chỉ nhìn lực kéo truyền từ đầu dây bên kia, cũng biết lần này chắc chắn là một con rất lớn. Sau khi người cha dồn hết sức kéo đầu cá sấu lên khỏi mặt nước, Paul ở bên cạnh cũng lập tức tiến tới bắn bồi cực nhanh. Không ngoài dự đoán, đây quả nhiên là một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ. Hai cha con gần như không thể kéo nổi con cá sấu này lên thuyền, dù rất mệt, nhưng trong lòng Paul lúc này vô cùng vui sướng, bởi con hàng khủng này ít nhất cũng trị giá 3.000 đô la. So với họ, Brooks ở phía bên kia trông đơn sơ hơn hẳn, người khác nếu không đi cùng cha thì cũng dẫn theo, còn anh lại mang theo một chú chó vàng lớn làm trợ thủ. Năm nay Brooks nhận được 200 thẻ săn cá sấu. Với một người đơn độc tác chiến như anh, áp lực quả thật vô cùng lớn, vì mọi nguy hiểm đều phải tự mình đối mặt. Vì vậy Brooks giấu trong chiếc quần yếm của mình một khẩu súng lục ổ xoay nhỏ chỉ bằng ngón tay. Không lâu sau, anh phát hiện một con cá sấu đang nằm ngửa, may mà con cá sấu này không quá lớn. Brooks một tay thu dây câu, một tay chuẩn bị sẵn khẩu súng kiểu Mỹ, nhắm thẳng đầu cá sấu bắn một phát, để đề phòng con cá sấu này bất ngờ sống dậy. Brooks còn phải dùng băng keo buộc chặt miệng nó lại, anh phải cố gắng loại bỏ mọi rủi ro bất lợi cho bản thân. Sau khi dùng tời trên thuyền kéo nó lên, 2.000 đô la của Brooks trong hôm nay cũng chính thức vào túi, nhưng tiếp theo, anh không còn may mắn như vậy nữa. Rất nhanh, dưới một gốc cây anh phát hiện một sợi dây câu đang căng cứng. Kinh nghiệm trước đây mách bảo anh rằng lần này chắc chắn đã mắc câu. Một con cá sấu rất lớn, quả nhiên, khi Brooks dồn hết sức kéo con cá sấu này lên khỏi mặt nước, nó liền kích hoạt cú xoay tử thần đáng sợ. Sức mạnh khổng lồ ấy kéo thẳng Brooks rơi khỏi chiếc thuyền nhỏ. Lúc này chú chó vàng trên thuyền dường như cũng nhận ra nguy hiểm và sủa vang dữ dội. May mà Brooks trong thời khắc then chốt đã rút khẩu súng nhỏ trong quần yếm ra, nhắm thẳng đầu cá sấu bắn một phát, kết liễu nó. Ước chừng con cá sấu mõm ngắn này dài 4 mét, nặng khoảng 800 kg, với sức của một người thì thật sự rất khó khống chế nó. May mà mọi chuyện chỉ nguy hiểm trong gang tấc. Cùng lúc đó, cách đó 50 km, cha con Troy vẫn đang vất vả men theo dòng sông tìm kiếm con mồi. Nhớ lại cùng thời điểm này năm ngoái, họ đã dùng hết 60 thẻ săn, còn năm nay mới chỉ dùng 14 thẻ. Để xoay chuyển tình thế, Troy chọn một nhánh sông vừa hẹp vừa nhỏ. Anh cho rằng những nơi như thế rất có thể ẩn náu những con hàng khủng. Quả nhiên đi được một lúc, họ đã phát hiện một sợi dây câu căng cứng, 8 phần là có thứ gì đó mắc bẫy. Cậu con trai Jacob vội tiến lên thu dây, qua ống kính máy quay có thể thấy con cá sấu mõm ngắn này đang ẩn dưới nước, trực chờ lao lên để kéo nó ra khỏi đám rễ cây. Jacob buộc phải thò cánh tay xuống nước để gỡ dây câu. Điều khiến người cha thất vọng là con cá sấu mõm ngắn này không lớn như họ tưởng tượng, mà chỉ là một con nhỏ không đáng giá. Lúc này ở phía bên kia, cha con cũng phát hiện một con cá sấu mõm ngắn mắc câu dưới một gốc cây, nhưng con cá sấu này đã bò lên bờ. Willie vừa định đi đến mép bờ để kéo dây, thì con cá sấu quay đầu lao thẳng về phía anh. Thấy vậy, người cha James lập tức nổ súng về phía con cá sấu. Nhưng không may là phát súng này trúng vào đầu con cá sấu, phần đầu cứng khiến mảnh đạn bật ngược vào người Willie, làm cánh tay và gương mặt anh đều để lại vết thương, chỉ lệch 2 cm nữa là trúng vào mắt. James cầm khẩu súng săn, mặt đầy ngượng ngùng. May mà con cá sấu mõm ngắn ấy vẫn bị bắt thành công. Đây đã là lần thứ 2 Willie bị thương trong mùa này, nhưng dù là vậy, điều đó vẫn không thể ngăn cản bước chân săn cá sấu của họ. Khi hoàng hôn, các thợ săn đều bắt được con cá sấu như mong muốn, chỉ riêng cha con Troy là thê thảm nhất. Suốt cả ngày, họ chỉ bắt được một con cá sấu mõm ngắn non, rất nhỏ. Những người thu mua nhìn Troy với khoản thu ít ỏi hôm nay, ai nấy đều ném về phía anh ánh mắt cười nhạo, nhưng James ở bên kia cũng chẳng khá hơn là bao. Ông không chỉ chẳng bắt được mấy con cá sấu, mà còn bắn bị thương mặt con trai mình. Sau khi về nhà, vợ James nhìn ông bằng ánh mắt đầy giận dữ. Thấy con trai bị thương, bà vội lấy nhíp giúp Willie gắp mảnh đạn trong vết thương ra. Dù không quá nghiêm trọng, nhưng những trải nghiệm thoát tim của các thợ săn một lần nữa chứng minh mức độ nguy hiểm của công việc này. Như chúng ta đều biết, cá sấu là loài có lực cắn mạnh nhất trong tự nhiên, nhưng lực há miệng của chúng lại thấp đến mức chỉ khoảng 30 kg, ngay cả một ông cụ lớn tuổi cũng có thể dùng một tay ấn chặt miệng chúng lại. Vì vậy đây cũng trở thành cách mà nhiều thợ săn đầm lầy dùng để bắt sống cá sấu. Họ bắt sống cá sấu không phải để bán lấy tiền, mà là để bảo vệ an toàn cho cư dân xung quanh, đưa những con cá sấu có thể đe dọa con người vào sâu trong đầm lầy. So với họ, những thợ săn ban ngày này an toàn hơn rất nhiều. Họ không cần bắt sống, chỉ cần hạ gục cá sấu trước khi kéo lên thuyền, cũng chẳng ảnh hưởng gì đến việc bán được giá cao, 2.000 đô la một con. Khi ngày thứ 5 của mùa săn đến, cha con Tommy đã đến đầm lầy từ rất sớm. Tính đến hiện tại, họ đã bắt thành công 55 con cá sấu mõm ngắn. Nhờ sự hỗ trợ của loại sốt bí truyền gia tộc, người cha Jay hôm nay cũng đầy tự tin đến thu dây câu. Nhưng rất nhanh, một tin nặng nề đã phá tan niềm vui của hai cha con. Tất cả mồi nhử họ đặt đều biến mất. Không chỉ vậy, ngay cả vài chiếc móc câu cũng bị kéo đến biến dạng. Jay nhận ra rằng có lẽ họ đã đụng độ một con cá sấu mõm ngắn tên là cá lớn. Con cá sấu mõm ngắn này cực kỳ thông minh, biết cách ăn trộm mồi nhử khỏi móc câu. Hơn nữa còn sở hữu sức mạnh khủng khiếp, kéo móc câu biến dạng. Ngay khi hai cha con còn chưa biết phải làm sao, trên mặt nước phía xa đột nhiên xuất hiện một bóng đen khổng lồ, trông chẳng khác nào một chiếc thuyền nhỏ. Tommy ước chừng con cá sấu ấy dài ít nhất 4 mét, nặng khoảng 800 kg, do khoảng cách quá xa chưa nằm trong tầm bắn của súng săn. Cuối cùng họ chỉ có thể bất lực nhìn con cá sấu ấy lặn xuống nước. Nhưng người cha Jay không định bỏ qua dễ dàng. Ông quyết định lái thuyền đuổi theo dấu vết của con cá sấu mõm ngắn ấy. Cùng lúc đó, cách đó 40 km, Brooks cũng đưa trợ thủ Tyler tiến vào đầm lầy. Dù Tyler chỉ là một chú chó, nhưng khứu giác của nó vô cùng nhạy bén, ngồi trên thuyền vẫn có thể ngửi thấy mùi cá sấu mõm ngắn xung quanh. Lần theo tiếng sủa của Tyler, Brooks nhanh chóng phát hiện một con cá sấu mõm ngắn đã mắc câu. Khi anh vật lộn với con cá sấu mõm ngắn, Tyler cũng đứng bên cạnh cổ vũ cho Brooks.
Dù chẳng có tác dụng gì mấy, nhưng sau mỗi lần săn thành công, Brooks vẫn sẽ thưởng cho chú chó một chiếc bánh zebra cake yêu thích này. Quay sang phía cha con Troy, sau giai đoạn sa sút ở tập trước, Troy cho rằng con trai mình quá vô dụng, nên anh đến quán bar tìm một nữ thợ săn có cá tính mạnh mẽ tên Lick. Lick từ nhỏ đã cùng gia đình săn bắt trong đầm lầy, tuy sức lực không bằng đàn ông, nhưng kinh nghiệm săn cá sấu chắc chắn hơn hẳn cậu con trai Jacob. Sau một hồi trò chuyện, hai người lập tức ăn ý và trở thành cộng sự. Ngay chiều hôm đó, họ cùng nhau lên đường săn cá sấu. Người ta thường nói nam nữ phối hợp thì làm việc không mệt, nhưng Troy ít nhiều vẫn chưa quen. Khi hợp tác với một nữ cộng sự, rất nhanh, hai người phát hiện một cây lớn đang rung lắc. Dưới nước có một con cá sấu mõm ngắn đang giãy giụa điên cuồng. Thấy vậy, Lick đã bắt đầu nạp đạn vào khẩu súng săn trong tay. Khi Troy liên tục thu dây câu, con cá sấu dưới nước cũng bắt đầu vùng vẫy dữ dội. Lick cần nhắm vào điểm hạ sát chỉ bằng 1/4 đầu cá sấu. Cuối cùng, sau 3 phát súng liên tiếp, cô đã kết liễu thành công con cá sấu mõm ngắn này. Đây là con mồi đầu tiên hai người cùng phối hợp bắt được. Troy vô cùng hài lòng với màn thể hiện của Lick, nhưng bản thân Lick lại cảm thấy tài bắn của mình chưa đủ chuẩn. Dù sao khi vùng vẫy, cá sấu liên tục lăn qua lật lại, gần như không thể nhắm trúng hộp sọ của nó. Cách đó 70 km, phía cha con Tommy, họ vẫn đang lần theo dấu vết. Con cá sấu khổng lồ chuyên ăn trộm mồi. Rất nhanh, Ray phát hiện bên bờ có dấu hiệu cá sấu mõm ngắn mắc câu. Thanh mồi nổi trên mặt nước, cho thấy lần này con cắn câu là một kẻ rất mạnh. Khi Ray kéo dây câu, ông cảm nhận rõ một luồng sức mạnh dữ dội. Dưới nước còn liên tục nổi lên vô số bọt khí. Lúc này Tommy đã chuẩn bị sẵn khẩu súng săn trong tay, nhưng khi họ còn chưa kịp đợi đầu cá sấu lộ hẳn khỏi mặt nước, con vật ấy đã kéo theo móc câu bỏ chạy. 2 lần thất bại liên tiếp khiến hai cha con vô cùng bực bội. Vì vậy họ quyết định cải tiến dây câu để tránh móc câu bị kéo đến biến dạng. Tommy buộc 2 chiếc móc lại với nhau, rồi treo cá chép châu Á phủ đầy nước sốt lên làm mồi nhử. Có lẽ cá sấu mõm ngắn ở vùng nước này thích ăn cá hơn. Sau khi đặt liền mấy chục dây câu dọc bờ sông, nỗ lực của hai cha con cuối cùng cũng được đền đáp. Dưới một gốc cây, họ phát hiện một dây câu treo đang căng cứng. Ray vội lấy móc sắt để thu dây câu. Khi đầu cá sấu dưới nước dần nổi lên mặt nước, Ray khẳng định đây chính là gã họ đang tìm kiếm. Lúc này Tommy đứng trên thuyền, liên tiếp bắn vài phát xuống mặt nước, cuối cùng dí sát nòng súng kết liễu con cá sấu. Hai người vui mừng khôn xiết. Dù con cá sấu mõm ngắn này không quá lớn, nhưng nó chính là cá lớn mà Ray đã khổ công tìm kiếm suốt 4 năm. Trong thời gian đó, nó đã ăn trộm của Ray vô số mồi và cuối cùng mùa này cũng bị bắt thành công. Cùng lúc đó, Troy và nữ thợ săn cũng phối hợp ngày càng ăn ý. Rất nhanh, họ lại phát hiện một con cá sấu mõm ngắn mắc câu. Lần này không có bất ngờ nào xảy ra. Sau khi Troy kéo đầu con cá sấu lên khỏi mặt nước, Lick lập tức dùng súng kết thúc mạng sống của nó, không lãng phí một viên đạn nào. Chỉ trong vài giờ, hai người đã bắt được đầy một thuyền cá sấu mõm ngắn. Trở lại bến cảng, Troy nóng lòng đem số con mồi hôm nay bán cho người thu mua. Con nào cũng là hàng lớn dài hơn 3 mét. Dù số lượng không nhiều như tưởng tượng, nhưng sự gia nhập của Lick chắc chắn đã đem lại cho rất nhiều hy vọng. Ít nhất thẻ săn năm nay sẽ không phải lỗ vốn trả lại. Người đàn ông trước mắt này thật quá xui xẻo. Con cá sấu mõm ngắn khó khăn lắm mới mắc lại chết thảm dưới nước. 4 cái chân của nó giờ bị ăn chỉ còn lại một. Cha con Tommy phán đoán, chắc chắn đây là do một con cá sấu mõm ngắn hung dữ gần đó gây ra. Con cá sấu vốn trị giá $1.000, giờ đã trở nên chẳng đáng một xu. Không chỉ vậy, hai cha con còn phải mất trắng một thẻ săn quý giá. Chuyện này khiến Ray bên cạnh tức đến phát điên, bởi ông đã nhiều lần gặp cảnh cá sấu mõm ngắn cướp mồi như vậy. Ray gọi con cá sấu khổng lồ mắt đỏ như đồng ấy là Godzilla. Mùa trước, họ từng bắt được một con Godzilla dài 4 mét. Vì vậy, Ray quyết định mùa này nhất định phải bắt Godzilla số 2 về. Hai cha con bắt đầu men theo dòng sông, tìm dấu vết của con cá sấu mõm ngắn khổng lồ. Rất nhanh, Ray phát hiện trong bụi hoa súng phía xa, một cái đầu cá sấu đang nổi lên mặt nước. Cái đầu cá sấu ấy rất lớn, ước chừng rất có thể chính là Godzilla số 2, nhưng con vật này cực kỳ khôn ngoan, chưa kịp để Tommy rút súng săn ra, nó đã lập tức lặn vào giữa đám hoa súng. Pha xử lý này lại khiến Ray tức không nhẹ, vì động cơ của chiếc thuyền nằm bên ngoài, nếu cố lao vào đám hoa dày đặc ấy, rất có thể sẽ làm cháy hỏng động cơ. Nhưng nghĩ tới việc con cá sấu đã cắn nát da cá sấu của mình, Ray vì quá tức giận nên quyết định liều lái thuyền vào trong. Không ngoài dự đoán, chiếc thuyền vừa tiến vào chưa được bao lâu, động cơ đã bắt đầu quay quá tải, những đám hoa súng nhanh chóng quấn vào cánh quạt, khiến chiếc thuyền chết máy ngay giữa vùng nước. Lúc này, con cá sấu mõm ngắn đang trốn dưới nước gần đó như thể xem náo nhiệt. Bất lực trước tình hình, hai cha con chỉ còn cách gỡ sạch hoa súng khỏi cánh quạt, rồi thất vọng quay lại đường cũ. Dù sao nếu động cơ thật sự cháy hỏng, thì mùa săn năm nay của họ cũng coi như kết thúc. Nhưng rất nhanh, Ray đã lập ra một kế hoạch bắt giữ mới. Cá sấu mõm ngắn chủ yếu ăn các loài cá dưới nước, do bên dưới đám hoa súng thiếu oxy, cá chắc chắn sẽ không ở lâu bên trong đó. Vì vậy con cá sấu mõm ngắn kia nhất định cũng phải ra ngoài kiếm ăn. Kế hoạch của Ray là đặt hơn chục dây mồi quanh khu vực hoa súng, rồi dưới thêm một ít nước thịt thối nồng nặc. Như vậy họ chỉ việc ôm cây đợi thỏ. Cùng lúc đó, cách đó 70 km, Brooks cũng đi vào đầm lầy. Từ sau lần chú chó của mình đi lạc trong đầm lầy ở tập trước, Brooks đã nhận một học trò săn cá sấu lên thuyền. Trong truyền thống của người Cajun, nghề săn cá sấu cần được truyền lại qua nhiều thế hệ. Vì Brooks chỉ có 2 cô con gái, anh đành giao lại công việc này cho học trò Nick. Công việc của Nick không quá khó, chỉ cần giúp Brooks đặt mồi và kiểm tra dây câu. Loại mồi Brooks ủ được gọi là nọc rắn chuông. Bên trong chứa rất nhiều vi khuẩn và chất độc. Nếu tay có vết thương mà chạm vào mồi, rất có thể sẽ đối mặt với nguy cơ phải cắt cụt. Rất nhanh, dưới nước đã có một con cá sấu mõm ngắn cắn câu. Brooks trước tiên nhẹ nhàng kéo dây câu, đợi đầu cá sấu nổi lên khỏi mặt nước, rồi vừa dùng sức, vừa chuẩn bị sẵn khẩu súng săn trong tay, anh giao dây câu cho Nick ở bên cạnh. Sau đó dí sát mặt, kết liễu con cá sấu này. Toàn bộ quá trình diễn ra rất nhanh, vì đây chỉ là một con cá sấu mõm ngắn non, có kích thước khá nhỏ. Chuyển sang đội của Troy, anh và nữ thợ săn mới tuyển phối hợp với nhau vô cùng ăn ý. Troy đã hình cô ấy rằng Lick giống như một động cơ tàng hình được tinh chỉnh, vừa hoàn hảo vừa dễ chịu. Rất nhanh, hai người lại phát hiện dấu hiệu cá sấu mõm ngắn cắn câu. Dây câu bị kéo căng cứng,
có nghĩa con mắc câu có thể là một con hàng lớn. Quả nhiên, khoảnh khắc đầu cá sấu trồi lên khỏi mặt nước, họ lập tức biết rằng con vật này ít nhất trị giá 2.000 đô la. Sức mạnh khổng lồ của nó suýt kéo Choi rơi xuống nước. Khi tiếng súng vang lên, Lick bắn trúng chính xác vào đầu cá sấu. Con cá sấu này dài 3 mét, nặng khoảng 600 kg, khiến chiếc thuyền bị nghiêng hẳn sang một bên. Tính đến hiện tại, họ đã bắt thành công 8 con cá sấu mõm ngắn. Nhưng quá trình không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Rất nhanh, vì Lick đi dép lê, cô giẫm một chân lên người cá sấu mõm ngắn rồi tự làm trẹo mắt cá chân của mình, khiến việc đi lại của Lick cũng trở thành vấn đề. Thấy nhân viên của mình bị thương, Choi không hề bỏ mặc, mà kết thúc sớm buổi săn hôm nay, đưa Lick đến bệnh viện trong thị trấn. Cùng lúc đó, cha con Tom vẫn đang canh chừng Godzilla số 2 trong đầm lầy. Suốt cả ngày, họ gần như không bắt được con cá sấu nào. Ngay khi hoàng hôn sắp buông xuống, hai cha con cuối cùng cũng phát hiện dấu hiệu cá sấu cắn câu, nhưng lúc này, dây câu lại không nằm dưới nước mà đã bị kéo lên tận bờ. Điều đó có nghĩa là họ phải mạo hiểm lên bờ để bắt con cá sấu. Đối mặt với con hàng khủng trước mắt, dài gần 4 mét, Jay căng thẳng đến mồ hôi đầy mặt. Ông vừa định tiến lên, thì con cá sấu đã lao đi với tốc độ cực nhanh và trốn xuống nước. Điều này đúng ý cha con Tommy. Jay bắt đầu đứng trên thuyền thu dây câu. Lúc này Tommy cũng đã chuẩn bị sẵn khẩu súng săn trong tay. Khi tiếng súng vang lên, con cá sấu khổng lồ này được kéo lên thuyền thuận lợi, nhưng Tommy cho rằng con vật này không phải Godzilla số 2 mà họ đang tìm kiếm, nhưng con cá sấu này chắc chắn đủ sức giết chết những con cá sấu mõm ngắn nhỏ dưới nước. Chuyển sang phía Choi. Do Lick bị thương, hôm nay họ tổng cộng chỉ bắt được 4 con cá sấu mõm ngắn khổng lồ. Dù Choi rất buồn bã, nhưng họ tin rằng Lick có thể mang lại may mắn cho mình và ngày mai chắc chắn thu hoạch sẽ tốt hơn. Hai cha con trước mắt vừa bắt được một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ nặng tới 800 kg, trị giá 3.000 đô la. Họ không phải những kẻ săn trộm mà là những thợ săn đầm lầy lừng danh nước Mỹ. Tại vùng đầm lầy cực nam bang Louisiana, nơi đây quanh năm có hơn 3 triệu con cá sấu mõm ngắn được ví như cỗ máy nghiền thịt. Để bảo vệ môi trường sinh thái, chính phủ mỗi năm đều mở mùa săn cá sấu kéo dài 1 tháng. Trong thời gian này, các thợ săn đầm lầy có thể hợp pháp săn cá sấu mõm ngắn để bán lấy tiền. Hôm nay là ngày thứ 12 kể từ khi mùa săn bắt đầu, nhưng thời tiết lại không chiều lòng người. Bầu trời trên đầm lầy bất ngờ thay đổi dữ dội, điều đó có nghĩa một cơn bão nhiệt đới sắp ập đến. Các thợ săn đều hiểu rõ, nếu cơn bão khiến nhiệt độ trong đầm lầy giảm xuống, cá sấu sẽ sớm bước vào trạng thái ngủ đông và ngừng ăn mồi. Nhưng điều này không phải vấn đề với Choi dày dạn kinh nghiệm, bởi anh đã sớm ủ ra một loại mồi có thể kích thích cơn thèm ăn của cá sấu, chính là thùng da bò thối đã được cất giữ suốt 2 năm rưỡi này. Mùi hôi kinh khủng của nó thậm chí có thể lan xa trong bán kính 3 km. Cậu con trai Jacob đầy vẻ ghê tởm khi treo miếng da bò lên móc câu. So với họ, môi nhử của cha con Paul trông không đến mức hôi thối như vậy, nhìn giống như một thùng đùi gà tươi nguyên bản hơn. Để ngăn các loài cá khác dưới nước ăn mồi, thợ săn thường treo mồi lơ lửng trên không, đảm bảo cá sấu chỉ cần ngẩng đầu là cắn được. Nhưng vấn đề là mưa lớn sẽ khiến mực nước dâng cao, số mồi họ vất vả bố trí rất có thể bị nước sông nhấn chìm. Vì vậy, cha con Paul chỉ có thể mang tâm thế đánh cược một phen. Cùng lúc đó, cha con Tommy vẫn còn chần chừ ở nhà chưa xuất phát. Người cha Dre nhìn cơn bão ngoài cửa, đang suy nghĩ hôm nay rốt cuộc có nên nghỉ hay không. Còn Tommy lúc này đã nằm trên ghế sofa, ngủ say như chết. Dre vốn định để con trai tiếp tục ngủ, nhưng nghĩ đến mùa săn cá sấu chỉ có 30 ngày, nghỉ một ngày là mất đi vài chục nghìn đô. Ông lập tức đánh thức Tommy dậy, rồi cả hai mặc áo mưa và lên đường. Còn phía cha con James thì đã bật hẳn chế độ nghỉ ngơi. Mùa này họ đã bắt được 65 con cá sấu mõm ngắn, cộng thêm việc số thẻ trong tay vốn không nhiều, nên họ hoàn toàn không sợ không hoàn thành hạn ngạch. Vì vậy họ quyết định tự cho mình nghỉ một ngày. Chuyển sang phía cha con Choi, hai người mặc áo mưa đang đội mưa lớn tiến trên sông. Choi lúc này rất lo cơn mưa sẽ rửa trôi mùi hôi của mồi nhử, nhưng rất nhanh, một sợi dây câu căng cứng đã xua tan nỗi lo của anh. Quả nhiên dưới nước có cá sấu mắc câu. Choi phấn khích vội tiến lên kéo dây câu. Đây là một con cá sấu mõm ngắn có kích thước rất lớn, nó đang bơi rất nhanh dưới đáy sông, cố vùng thoát khỏi chiếc móc mắc trong miệng. Nhưng dưới sức kéo của Choi, đầu cá sấu nhanh chóng nổi lên mặt nước. Jacob chớp đúng thời cơ, bắn một phát kết liễu nó. Đây là một con cá sấu mõm ngắn dài 3 mét, nặng khoảng 700 kg. Việc nó mắc câu chắc chắn đã tiếp thêm niềm tin rất lớn cho hai cha con. Xem ra miếng da bò thối quả thật đã phát huy tác dụng. Cùng lúc đó, phía cha con Paul cũng phát hiện dấu hiệu cá sấu mõm ngắn cắn câu, nhưng vì nó giãy giụa quá dữ dội, khiến dây câu bị quấn vào khúc gỗ dưới nước. Lúc này người cha buộc phải mạo hiểm thò tay xuống nước để gỡ dây câu. Chỉ nhìn động tác của ông cũng đủ biết việc này nguy hiểm đến mức nào. Nếu lúc này con cá sấu bất ngờ lao lên khỏi mặt nước, thì cả làng có khi phải dọn cỗ 7-8 người một mâm. May mà dây câu đã được cắt ra thuận lợi, con cá sấu mõm ngắn mắc câu cũng bị kéo ra khỏi dây. Khi tiếng súng của Paul vang lên, hai cha con đã thu về thành công con mồi đầu tiên trong ngày. Nhưng rất nhanh, bầu trời phía trên đầm lầy bắt đầu sấm chớp dữ dội. Điều này khiến người cha hơi lo sợ, bởi chiếc thuyền kim loại giữa dòng sông trống trải, chẳng khác nào một cuộc thu lôi di động. Đó là rủi ro có thể mất mạng. Vì vậy người cha quyết định lập tức kết thúc hành động hôm nay. Nhưng trước khi rời đi, ông lại phát hiện một sợi dây câu đang căng cứng. Con mồi đã đến tay thì không thể để nó bay mất. Vì thế hai cha con quyết định đội cả sấm chớp để kéo con cá sấu này lên thuyền. Trong lúc vật lộn với cá sấu mõm ngắn, mấy lần tia sét suýt đánh trúng chiếc thuyền. Dù con cá sấu đã được bắt thành công lên thuyền, nhưng nghĩ lại, hai cha con vẫn vô cùng sợ hãi. So với họ, cha con Choi cách đó 30 km lại không nguy hiểm đến vậy, bởi khu vực của họ không có sấm sét. Hai cha con men theo bờ sông, nơi đã đặt mồi, liên tiếp thu được hơn chục con. Lúc này tải trọng của thuyền đã gần chạm mốc 1 tấn và sắp đạt đến giới hạn. Choi vốn định lái thuyền quay thẳng về cảng,
Nhưng rất nhanh cậu con trai Jacob lại phát hiện một sợi dây câu có cá cắn. Vì vậy hai người quyết định bắt nốt con cá sấu này rồi mới về nhà. Ngay khi Choi vừa kéo sợi dây câu, anh đã biết đây là một con cá sấu khổng lồ. Họ bắt đầu lo lắng liệu có thể đưa con cá sấu này lên thuyền hay không. Cuối cùng Choi vẫn bắn một phát, kết liễu con cá sấu này. Đây là con cá sấu mõm ngắn lớn nhất mà họ bắt được trong nặng tới 1000 kg, dài 4,5 mét. Hai cha con hợp sức cũng khó kéo nó lên thuyền. May mà chiếc thuyền nhỏ cuối cùng vẫn chịu được trọng lượng của con cá sấu. Nhưng thử thách lớn nhất tiếp theo là đưa chiếc thuyền này trở về bến một cách an toàn. Lúc này chỉ cần một con sóng cũng có thể khiến mọi nỗ lực trong ngày của họ đổ sông đổ biển. May mắn thay, nỗ lực cuối cùng của họ đã được đền đáp. Choi thuận lợi đưa 20 con cá sấu mõm ngắn trên thuyền trở về bến cảng. Tất cả mọi người đều kinh ngạc trước sự xuất hiện của con cá sấu khổng lồ này. Nó chắc chắn đã phá vỡ kỷ lục săn bắt trong những năm gần đây. Theo lời người thu mua, con cá sấu mõm ngắn này ít nhất trị giá 3.000 đô la. Không còn nghi ngờ gì nữa, hôm nay cha con Choi lại có một ngày thắng lớn. Đây là nghề kiếm tiền nhiều nhất thế giới. Mỗi năm chỉ làm một tháng mà lương lên tới 2 triệu. Họ chính là những thợ săn đầm lầy lừng danh nước Mỹ. Họ câu cá không cần cần câu, chỉ cần treo chiếc móc có gắn mồi lên cành cây, rồi chuẩn bị thêm một chiếc vợt kiểu Mỹ đã nạp sẵn đạn, là có thể dễ dàng bắt được một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ nặng tới 1000 kg. Khi ngày thứ 15 của mùa săn cá sấu đến, vua đầm lầy Choi vui vẻ lên đường. Bởi hôm nay anh phải hoàn thành một nhiệm vụ được trả công hậu hĩnh. Theo lời chủ trang trại Mercy kể lại, có một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ tên là Bạo Chúa thường xuyên đột kích trang trại của ông, khiến trang trại đã mất rất nhiều gia súc. Vì vậy Mercy quyết định bỏ ra 2.000 đô la thuê Choi bắt con cá sấu đó về quy án. Do vùng nước quanh trang trại quá nông, Choi chỉ có thể đổi sang đi thuyền độc mộc để tìm dấu vết của Bạo Chúa. Dưới sự dẫn đường của Mercy, họ thuận lợi treo đầy dây câu trên vùng nước quanh trang trại. Tiếp theo là khoảng thời gian chờ đợi dài đằng đẵng. Cùng lúc đó, Brooks cũng đưa học trò Nick bắt đầu bài học của ngày mới. Anh phải dạy Nick cách một mình bắt cá sấu. Rất nhanh, họ phát hiện một sợi dây câu đang căng cứng. Trước khi kiểm tra học trò, Brooks còn cẩn thận làm mẫu cho cậu xem toàn bộ quy trình. Khi thu dây, nhất định phải nhẹ tay, kiểm soát lực thật tốt. Đợi khi đầu cá sấu nổi lên, nó sẽ tự vùng vẫy. Như vậy móc câu sẽ ghim chặt vào miệng nó. Sau đó dùng tay còn lại chuẩn bị súng săn, nhắm vào điểm hạ sát trên đầu. Khi tiếng súng vang lên, con cá sấu mõm ngắn này được kéo thuận lợi lên thuyền nhỏ. Tiếp theo là màn thể hiện của Nick. Hai người men theo dòng sông và lại phát hiện một sợi dây đang căng cứng. Dù Nick rất tự giác tiến lên thu dây, nhưng Brooks cảm thấy lần này con mắc câu không phải hạng nhỏ. Vì vậy anh lập tức nhận lấy dây câu, để Nick cầm súng săn hạ con cá sấu. Khi đầu cá sấu dần bị kéo lên khỏi mặt nước, nó cũng bắt đầu xoay mình tử thần điên cuồng, khiến Nick không thể nhắm vào điểm chí mạng. Khó khăn lắm mới bóp cò thì lại phát hiện khẩu súng săn bị kẹt đạn. Sau khi lên đạn lại lần nữa, cậu bắn một phát kết liễu con cá sấu. Để đề phòng cá sấu bất ngờ sống lại, họ buộc phải dùng băng keo buộc chặt miệng nó, rồi mới yên tâm kéo nó lên thuyền. Đây là một con cá sấu nặng khoảng 400 kg, nếu chỉ một người bắt, rất có thể sẽ phải dùng đến tời kéo trên thuyền. Còn Willy cách đó 50 km thì không may mắn như vậy. Để tăng tốc độ săn bắt, người cha quyết định để Willy tự làm thuyền trưởng và chia cho anh một số thẻ săn cá sấu. Trợ thủ Marco sẽ hỗ trợ anh trong quá trình bắt. Rất nhanh, Willy nhìn thấy bên bờ một con cá sấu mõm ngắn đang phơi nắng, thế là anh cầm khẩu súng săn trong tay, chuẩn bị hạ gục nó. Khi tiếng súng vang lên, phát đầu tiên bị lệch. Ngay sau đó, Willy lại áp sát và bắn liên tiếp 2 phát. Thật không thể tin nổi, ở khoảng cách gần như vậy, cả 3 phát đều không trúng, khiến con cá sấu hoảng sợ lặn nhanh xuống nước. Willy thấy vậy, liền vội kéo dây câu dưới nước, bắt đầu vật lộn với con cá sấu mõm ngắn. Cuối cùng trợ thủ Marco nhận lấy khẩu súng săn, dí sát mặt và hạ gục nó. Dù con mồi đầu tiên hôm nay đã mắc câu, nhưng Willy vẫn vô cùng khó chịu, bởi anh đã cầm nhầm súng. Khẩu súng săn này có sai lệch ở tâm ngắm và đường đạn, gần như rất khó nhắm trúng con mồi. Cứ tiếp tục như vậy thì không thể săn bắt cho tốt được. Vì thế Willy quyết định lập tức quay về bến, mượn từ người thu mua một khẩu súng lục ổ quay uy lực mạnh. Đây là bản sao của khẩu côn, cỡ nòng 45. Tuy dùng súng lục để săn không mấy phù hợp với truyền thống của người Cajun, nhưng Willy không muốn lãng phí thời gian hôm nay, nên cầm súng lục rồi lập tức quay lại đầm lầy. Chuyển sang phía Choi, anh và nữ cộng sự Lick sau khi đi một vòng lớn trong đầm lầy, đã tìm thấy một sợi dây câu căng cứng dưới một gốc cây. Lick thử kéo nhẹ một cái, liền phát hiện lực truyền lên từ dưới nước rất mạnh. Khả năng cao là Bạo Chúa đã mắc câu, vì hai người đang ngồi trên một chiếc thuyền độc mộc nhỏ, chẳng khác nào ngồi trên que diêm, bị con cá sấu kéo lắc qua lắc lại. Cuối cùng, giữa lúc thuyền rung lắc dữ dội, Lick vẫn bắn một phát hạ gục con cá sấu mõm ngắn này. Con vật này nặng khoảng 700 kg, chắc chắn chính là Bạo Chúa trong lời mô tả của Mercy. Sau khi hai người kéo nó lên chiếc thuyền nhỏ, họ quyết định kết thúc buổi săn hôm nay, bởi tải trọng của chiếc thuyền nhỏ đã không còn đủ để họ bắt thêm một con cá sấu nữa. Chuyển sang phía Willy, vừa quay lại đầm lầy, anh đã nóng lòng muốn thử uy lực của khẩu súng lục ổ xoay này. Rất nhanh, bên bờ anh lại phát hiện một con cá sấu mõm ngắn mắc câu. Thấy thuyền của Willy tiến đến, nó vội quay đầu trốn xuống nước. Thế là Willy tiến lên, một tay kéo dây câu, một tay cầm khẩu súng lục ổ xoay, dễ dàng xử lý con cá sấu dưới nước, khiến trợ thủ bên cạnh cũng phải tròn mắt. Dù súng lục dùng rất tiện, nhưng vì nòng súng lục quá ngắn, trong lúc ngắm bắn rất dễ bị cá sấu tấn công. Đó cũng là lý do người Cajun chủ yếu sử dụng súng săn. Nhưng với Willy mà nói, khẩu súng lục ổ dễ dùng hơn khẩu súng săn ngắm mãi không chuẩn kia rất nhiều. Chưa đến nửa buổi chiều, hai người đã bắt được đầy ắp một thuyền cá sấu. Cùng lúc đó, Nick sau nhiều lần huấn luyện, cuối cùng cũng có thể một mình hoàn thành toàn bộ quá trình bắt cá sấu. Trong suốt quá trình, Brooks không hề tiến lên giúp đỡ. Từ thu dây, bắn hạ, cho đến kéo lên thuyền, tất cả đều do học trò Nick tự mình hoàn thành. Dù nhìn vẫn chưa đủ lão luyện, nhưng với tư cách người thầy, Brooks đã rất hài lòng. Chỉ trong 3 ngày, Nick đã học được cách bắt cá sấu. Tiếp theo vẫn còn bước cuối cùng cần học, đó là cách xử lý cá sấu. Với Brooks mà nói, những con cá sấu gia đình họ bắt được chưa bao giờ bán cho người thu mua, mà tự tay xử lý nguyên con cá sấu, rồi đóng gói bán trực tiếp.
Còn Choi sau khi bắt thành công con bạo chúa này, không chọn đem nó đi bán, mà mang về nhà và cuối cùng chế biến thành một bữa tiệc cá sấu, chỉ cần một ít hành tây và cà chua, kết hợp với phần thịt cá sấu vừa thái hạt lựu là có thể làm thành món ăn cơm hầm mà người địa phương yêu thích nhất. Theo họ, thịt cá sấu ăn có vị giống thịt gà. Bạn nào từng ăn rồi có thể chia sẻ mùi vị cụ thể không? Khi một thợ săn chuyên nghiệp muốn ăn thịt, họ không cần bỏ tiền đi mua, chỉ cần lái thuyền nhỏ và mang theo cung nỏ là có thể tận hưởng nguồn thức ăn vô tận ngoài hoang dã. Xem chọn quá trình săn bắt mới biết để có được một bữa thịt, thợ săn phải bỏ ra bao nhiêu công sức. Đây là vùng đầm lầy lớn nhất bang Louisiana. Mỗi năm vào thời điểm này sẽ có vô số thợ săn cùng tìm đến đầm lầy để săn bắt, có người vì kiếm tiền, cũng có người đơn giản chỉ vì muốn có thịt ăn. Mỗi khi trời còn tối lúc rạng sáng, thợ săn Terran sẽ mang theo cung nỏ, mặc đồ ngụy trang tiến sâu vào đầm lầy để săn bắt. Thứ anh muốn bắt không phải cá sấu mõ ngắn mà là loài lợn rừng lông dài đang sinh sôi tràn lan trong rừng. Chúng không chỉ có khả năng sinh sản cực mạnh mà còn hung dữ, hiếu động, hễ gặp người là không chút do dự lao vào tấn công. Quan trọng nhất là những con lợn rừng này mang ít nhất 30 loại bệnh khác nhau, bao gồm cả vi khuẩn E. coli và các chủng gây chết người, từ lâu đã đe dọa sự an toàn của cư dân xung quanh. Vì vậy, săn lợn rừng cũng trở thành hành vi hợp pháp tại Mỹ. Chuyến này, Terran muốn săn một con lợn rừng khổng lồ được gọi là lợn lông lớn, để tránh làm chúng kinh động. Terran phải nhân lúc trời tối đến đài săn đã dựng sẵn trên cây, rồi thay đồ ngụy trang, nằm phục trong rừng suốt cả đêm. Đến khi mặt trời sáng hôm sau mọc lên, đàn lợn rừng sẽ lần lượt dẫn con ra kiếm ăn. Lúc này Terran đã sớm ở vị trí cao, nhắm sẵn vào con lợn nái lớn nhất trong đàn. Khi tiếng vút vang lên, cả đàn lợn rừng lập tức hoảng sợ chạy tán loạn. Terran cũng không chắc mình đã bắn trúng mục tiêu hay chưa, nên anh vội xuống kiểm tra. Rất nhanh, anh phát hiện một vệt máu tươi trên mặt đất. Điều đó cho thấy con lợn rừng đã trúng tên và việc anh cần làm bây giờ chính là lần theo vết máu để truy tìm con lợn rừng bị thương. Quả nhiên chưa đi được bao lâu, anh đã phát hiện xác con lợn rừng cách đó 100 mét, mũi tên đã bắn trúng vào bụng nó. Ước chừng con lợn rừng này nặng khoảng 150 kg, chắc chắn một mình Terran không thể vận chuyển nổi. Vì vậy anh vội gọi người bạn gần đó đến giúp. Hai người quyết định dùng cách nguyên thủy nhất để đưa con vật này về nhà. Sau khi về đến nhà, Terran đã nóng lòng muốn được ăn thịt. Anh bắt đầu mài con dao nhỏ, rồi lột da và rửa sạch con lợn rừng. Tiếp đó, anh chuẩn bị thật hành tây và tỏi để sẵn sàng cho món nướng. Tất nhiên, các loại gia vị khác cũng không thể thiếu. Cuối cùng, anh dùng giấy bạc bọc một phần thịt lợn lại, rồi cho vào lò nướng chậm. Sau vài giờ, nó sẽ từ một mối nguy biến thành một bữa tiệc thịnh soạn. So với điều đó, những người săn cá sấu mõm ngắn lại không dễ dàng như vậy. Choi và trợ thủ Lick đã bắt đầu công việc hôm nay từ rất sớm, bởi họ phải hoàn thành một nhiệm vụ đặc biệt. Ông chủ trang trại Mercy nói rằng những chiếc bẫy tôm hùm đất ông đặt dưới sông đều bị một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ phá hỏng. Mercy nhiều lần tận mắt thấy con vật ấy cướp mồi, nhưng lại không có cách nào xử lý. Vì vậy, ông quyết định bỏ ra $2.000 thuê Choi bắt tên cướp tôm hùm đất này về quy án. Choi cũng không hề do dự, nhận ngay phi vụ này. Dù sao tôm hùm đất cũng là một trong những nguồn thu nhập chính của những thợ săn đầm lầy như họ. Nơi đây, Choi men theo bờ sông nơi Mercy đặt lồng tôm, liên tiếp thả xuống hơn chục dây câu cá sấu. Anh tin rằng mồi nhử của mình sẽ hấp dẫn cá sấu mõm ngắn hơn một. Nhưng điều anh không ngờ là sau khi chờ đợi suốt cả buổi chiều, những dây câu Choi đặt không có con cá sấu nào cắn câu. Xem ra những con cá sấu này thích tôm hùm đất hơn. Vì vậy Choi quyết định dùng một phương án khác. Lần này anh đổi sang loại mồi giống hệt mồi dùng để bắt tôm hùm đất và treo mồi sát mặt nước hơn. Quả nhiên cách này rất nhanh đã phát huy tác dụng. Họ phát hiện một sợi dây câu căng cứng dưới gốc cây. Khi Choi liên tục siết dây, một con cá sấu mõm ngắn không quá lớn đang giãy giụa nổi lên mặt nước, nhưng vì trợ thủ Lick bắn lệch, một phát đã làm đứt sợi dây, cuối cùng khiến con cá sấu mõm ngắn này biến mất dưới nước. Dù Choi rất tức giận, nhưng anh không trách Lick. Dù sao nhìn kích thước của con cá sấu ấy, nó cũng không phải con cá sấu khổng lồ dài 4 mét như Mercy mô tả. Vì vậy họ đành tiếp tục men theo bờ sông tìm kiếm. Rất nhanh, Choi lại phát hiện dấu vết cá sấu mõm ngắn mắc câu. Một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ đã kéo dây câu trốn lên bờ. Đối với thợ săn đầm lầy, đây là tình huống cực kỳ bất lợi, bởi cá sấu trên cạn di chuyển không hề chậm chạp, chỉ cần sơ suất là có thể bị chúng tấn công. Nhưng Choi vẫn quyết định cầm súng săn đi một mình hạ con quái vật. Anh ra lệnh cho mọi người ở yên trên thuyền, rồi một mình lặng lẽ vòng ra phía sau con cá sấu. Khi tiếng súng vang lên, con cá sấu này thậm chí còn không biết mình chết như thế nào, không còn nghi ngờ gì nữa. Con vật này chắc chắn đúng với mô tả của Mercy về tên cướp tôm hùm đất. Sau khi giao hàng cho chủ thuê, Choi quyết định mang con cá sấu mõm ngắn khổng lồ này về nhà để ăn. Họ trước tiên lột bỏ lớp da cá sấu, sau đó dùng dao nhỏ lọc bớt phần mỡ trên thân cá sấu, lấy một phần chia cho hàng xóm, phần còn lại giữ để nhà mình ăn. Trong mắt họ, mỗi bộ phận của cá sấu đều có cách ăn khác nhau. Một con cá sấu khổng lồ như vậy ít nhất cũng đủ cho cả nhà Choi ăn trong nửa tháng. Ở một ý nghĩa nào đó, họ thật sự sống dựa vào núi rừng và mưu sinh nhờ sông nước. Sống như vậy, bạn có thấy đáng ngưỡng mộ không? Đây mới thật sự là đỉnh cao của câu cá hoang dã. Người đàn ông chỉ cần nhẹ nhàng thả móc câu xuống sông là có thể câu được một con quái vật sông khổng lồ đang ẩn mình dưới nước. Lúc này, trợ lý của anh đã ở bên cạnh, chuẩn bị sẵn vợt kiểu Mỹ. Khi tiếng súng vang lên, một con cá sấu mõm ngắn trị giá $2.000 được kéo lên thuyền nhỏ thuận lợi. Họ không phải những kẻ săn trộm, mà là những tay săn cá sấu chuyên nghiệp. Khi mùa săn cá sấu thường niên sắp kết thúc, gần như tất cả thợ săn đầm lầy đều bước vào giai đoạn nước rút cuối cùng. Cha con James vẫn còn lại 97 thẻ săn cá sấu trong tay. Để tăng tốc độ săn bắt, họ quyết định tiến vào căn cứ bí mật sâu trong đầm lầy. Nơi đó rất ít người lui tới. Mỗi năm, hai cha con đều có thể bắt được đầy ắp một thuyền cá sấu mõm ngắn ở đó. Nhưng kế hoạch không theo kịp biến cố. Do thủy triều rút, mực nước sông giảm xuống, lối vào căn cứ bí mật chất đầy rong cỏ trôi nổi. Nếu chiếc thuyền cố xông vào, rất có thể sẽ đối mặt nguy cơ hỏng động cơ. Cậu con trai cả Willy không cam lòng phải đi một chuyến vô ích như vậy, nên quyết định đi bộ xuyên qua rừng để xem tình hình căn cứ bí mật ra sao. Quả nhiên vừa đến bờ hồ, Willy đã phát hiện một con cá sấu mõm ngắn đang bơi. Anh vội gọi cha đến xem. Nhìn ra xa,
Họ thấy ít nhất 4-5 cái đầu cá sấu đang nổi trên mặt nước, vì vậy cha James quyết định lái thuyền xuyên qua đám rong cỏ. Nhưng để đảm bảo an toàn, ông phải quay về bến gọi thêm hỗ trợ. Cùng lúc đó, cách đó 70 km, cha con Tommy mới vừa đến khu đầm lầy, nguyên nhân là vì cậu con trai đã ngủ nướng thêm 2 tiếng. Người cha Joe lúc này cực kỳ bất mãn, cả năm chỉ vất vả đúng 1 tháng mà Tommy vẫn luôn tỏ ra lơ là, thiếu nghiêm túc. Nhưng vận may của hai cha con cũng không tệ, vừa đến đầm lầy đã phát hiện một sợi dây câu căng cứng. 8 phần là có cá sấu cắn câu. Lúc này Tommy đã chuẩn bị sẵn khẩu súng săn trong tay, khi người cha liên tục thu dây. Một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ vùng vẫy nổi lên khỏi mặt nước. Tommy chớp đúng thời cơ, bắn một phát chính xác vào điểm chí mạng của cá sấu. Thao tác gọn gàng dứt khoát ấy đã nhận được lời khen của cha. Nhìn con cá sấu dài 12 feet, trị giá $2.000 này, mối quan hệ căng thẳng của hai cha con tạm thời cũng được xoa dịu. Chuyển sang phía cha con James, họ thuận lợi đưa trợ thủ Marco quay lại căn cứ bí mật. Ba người đã chuẩn bị sẵn sàng. Willy và Marco phụ trách dùng mái chèo đẩy thuyền, còn James phụ trách nhấn ga hết lực. Cánh quạt quay tốc độ cao, làm bắn lên cột nước cao 3 mét. May mà chiếc thuyền vẫn đang tiến lên thuận lợi, nhưng đi chưa được bao xa, động cơ đã tắt máy vì quá nóng. Điều này ít nhất sẽ khiến họ mất nửa tiếng để khôi phục. Tuy vậy, cuối cùng họ vẫn đến được căn cứ bí mật. Nhưng do ảnh hưởng của mực nước giảm, những dây câu họ đặt trước đó đã bị treo quá cao. Cá sấu không thể cắn được mồi, chứ đừng nói đến chuyện mắc câu. Đây chắc chắn là tổn thất rất lớn với cha con James. Việc bố trí lại dây câu đồng nghĩa phải tốn thêm nhiều thời gian và xăng dầu. Vì vậy James không do dự quyết định dùng kế hoạch B, đó là dùng móc ba để móc cá sấu. Vừa hay mực nước thấp có thể giúp họ quan sát tốt hơn những con cá sấu mõm ngắn dưới nước. Lúc này, Willy cũng lấy ra chiếc móc ba chĩa đã chuẩn bị từ lâu. Rất nhanh, James đã nhìn thấy bong bóng nước do cá sấu tạo ra ở cách đó không xa. Ông lập tức ra lệnh cho Willy ném móc về phía đám bong bóng lớn nhất. Willy cũng không làm mọi người thất vọng, anh móc chúng chính xác sinh vật dưới nước. Khi anh không ngừng thu dây, quả nhiên một con cá sấu mõm ngắn đã mắc câu. Dù cách này nhanh, chuẩn và mạnh, nhưng đồng thời cũng đi kèm rủi ro cực lớn. Willy mấy lần suýt bị cá sấu kéo xuống nước. May mà người cha kịp thời nổ súng, kết thúc mạng sống của con cá sấu này. Đây là một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ nặng tới 750 kg. Ba người không khỏi nở nụ cười mãn nguyện. Chuyển sang phía cha con Tommy, vận may đầu ngày dường như đã vụt tắt. Trong 2 giờ tiếp theo, mồi nhử của hai cha con bị ảnh hưởng bởi thủy triều rút nên không thu được gì. Khó khăn lắm mới phát hiện một con cá sấu mắc câu, thì lại chỉ là con nhỏ dài chưa tới 2 mét. Loại cá sấu này không chỉ làm họ tốn một chiếc thẻ, mà còn chẳng bán được bao nhiêu tiền. Nhìn chiếc thùng lạnh trống trơn, Joe tức giận mà không biết chút vào đâu, bắt đầu đổ trách nhiệm lên đầu con trai Tommy. Ông trách rằng nếu Tommy dậy sớm hơn 2 tiếng, họ đã có thể đặt thêm nhiều dây câu hơn. Sau cả buổi sáng nỗ lực, hai cha con chỉ bắt được 2 con cá sấu nhỏ. Giữa những lời phàn nàn không dứt, cuối cùng Tommy cũng bùng nổ. Anh cho rằng Joe đang cố tình gây khó dễ nên quyết định đường ai nấy đi, mỗi người tự bắt cá sấu của mình. Ngay sau đó, Tommy lái xe bỏ đi không ngoảnh lại. So với họ, phía cha con James lại may mắn hơn nhiều. Lúc này họ đã thành công bắt được 6 con cá sấu mõm ngắn rất nhanh. Willy lại phát hiện bóng dáng của một con cá sấu mõm ngắn, anh nhắm vào vị trí rồi ném thẳng chiếc móc ba chĩa ra. Không ngoài dự đoán, chiếc móc đã ghim trúng con cá sấu dưới đáy sông. Khi hai bên bắt đầu giằng co dữ dội, đến cả cá chép châu Á dưới nước cũng bị kinh động. Cuối cùng Marco bắn một phát kết liễu con cá sấu. Xem đến đây, bạn thấy Tommy và Willy rốt cuộc ai lợi hại hơn? Có một cơ hội làm giàu chỉ sau một đêm. Chỉ cần bạn có thể bắt trong đầm lầy một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ dài hơn 3 mét là có thể nhận ngay $2.000 tiền thưởng. Cả thuyền cá sấu đầy ắp trước mắt chính là thành quả lao động một ngày của thợ săn. Theo ước tính sơ bộ của người thu mua, chuyến này họ kiếm được ít nhất $40.000. Đây chính là nghề đã lưu truyền hàng trăm năm ở Mỹ. Thợ săn đầm lầy, khi mùa săn cá sấu hàng năm chỉ còn lại 5 ngày, các thợ săn cũng lần lượt tăng tốc. Ai cũng muốn trước khi mùa săn kết thúc kiếm thêm được càng nhiều, tiền càng tốt. Chỉ riêng cha con Tommy lại gặp rắc rối đúng lúc then chốt. Vì 3 ngày trước, hai cha con đã xảy ra mâu thuẫn. Trong lúc tức giận, Tommy chọn tách khỏi Joe. Cả hai tự làm thuyền trưởng riêng của mình. Vì vậy, Joe đành gọi người bạn cũ Ruff đến giúp. Rất nhanh, hai người phát hiện dấu vết cá sấu mắc câu ở gần đó. Ruff có kinh nghiệm săn cá sấu rất dày dặn, chỉ thấy ông thuần thục dùng móc kéo dây câu về tay. Dựa vào lực kéo truyền lên từ dưới nước, con cắn câu chắc chắn là một con cá sấu không hề nhỏ. Rất nhanh, con cá sấu nổi lên mặt nước và bắt đầu giãy giụa điên cuồng. Lúc này Joe bên cạnh đã chuẩn bị sẵn vật kiểu Mỹ trong tay. Khi tiếng súng vang lên, con cá sấu mõm ngắn đầu tiên hai người phối hợp đã được kéo thuận lợi lên thuyền nhỏ. Chưa kịp vui mừng, Joe đã phát hiện ở gần đó một con cá sấu mõm ngắn có kích thước khổng lồ, ước chừng dài 4 mét. Ông thường gọi chung những con cá sấu khổng lồ như vậy là ông lớn, để bắt được ông lớn theo cách chắc chắn nhất. Joe quyết định đặt thêm vài dây câu cá sấu gần đó và dưới lên loại nước thịt bí truyền của gia đình. Joe cược rằng sau 1 tiếng, ông lớn sẽ mắc câu. Cùng lúc đó, cách đó vài km, Tommy cũng đã xuất phát để có thể chứng minh với cha mình rằng anh có năng lực bắt cá sấu. Tommy cũng mời bạn thân đến giúp. Vì thế người bạn này đặc biệt mang theo một khẩu M24 gắn ống ngắm 8x. Có sự hỗ trợ của khẩu súng này, Tommy có thể dễ dàng hạ cá sấu ngoài 50 mét, thậm chí không cần đặt dây câu cá sấu. Chuyển sang đội của Choi, anh vẫn còn 42 thẻ săn cá sấu chưa sử dụng để kịp hoàn thành hạn ngạch. Choi quyết định tiến đến căn cứ bí mật của mình, nhưng rất nhanh, anh đã sững sờ trước cảnh tượng trước mắt. Lối vào căn cứ bí mật bị vô số hoa súng chắn kín mít. Chỉ mới 1 năm không đến, môi trường trong đầm lầy đã thay đổi hoàn toàn. Choi biết rõ dưới vùng nước này có rất nhiều cá sấu mõm ngắn sinh sống, vì vậy anh quyết định thử vận may, đặt mồi dưới các gốc cây quanh đám hoa súng. Những con cá sấu quanh năm sống dưới dòng cỏ này chắc chắn rất nhạy với mùi mồi thối. Sau nửa buổi sáng, Choi và trợ thủ Lick đã đặt thành công 50 dây câu cá sấu xung quanh. Tiếp theo chỉ cần lặng lẽ chờ con mồi cắn câu
Cùng lúc đó, cách đó 70 km, vẫn đang tìm kiếm dấu vết của ông lớn. Rất nhanh, họ phát hiện bên cạnh đám rong cỏ, một con cá sấu mõm ngắn đang dựa vào bọt nước bắn lên. Con cá sấu đó chắc chắn không thể là ông lớn, mà chỉ là một con nhỏ dài chưa tới 2 mét. Nhưng con nhỏ này lại có ý chí sinh tồn rất mạnh, nó chui thẳng xuống dưới đám rong cỏ, khiến Joy thu dây vô cùng vất vả. Điều càng khiến người ta không ngờ trong lúc giãy giụa, con cá sấu này cắn phập lấy khẩu súng săn trong tay Ruff và giật xuống nước. Thấy vậy, Ruff vội rút khẩu súng nhỏ bên hông. Sau khi xử lý thành công con vật này, ông vội cởi tất rồi nhảy thẳng xuống đầm lầy. Bởi khẩu súng săn này là di vật cha Joy để lại, tuyệt đối không thể đánh mất. May mà sau một hồi mò tìm, Ruff đã tìm lại được khẩu súng săn. Ngay sau đó, hai người tiếp tục men theo bờ sông tìm ông lớn. 2 giờ sau, Joy và Lick quay lại khu vực. Đám hoa súng không ngoài dự đoán, họ rất nhanh phát hiện một dây câu căng cứng dưới gốc cây. Quả nhiên đã có cá sấu mõm ngắn mắc câu. Lúc này Lick chuẩn bị sẵn súng săn, khi Joy liên tục thu dây, một cái đầu cá sấu khổng lồ giãy giụa nổi lên mặt nước. Lick cũng gọn gàng bắn một phát kết liễu nó. Con cá sấu mõm ngắn này dài hơn 3 mét, điều đó có nghĩa là $2.000 đã vào túi thuận lợi. Vận may vẫn chưa dừng lại, rất nhanh, dưới gốc cây gần đó, hai người lại phát hiện một con cá sấu mõm ngắn mắc câu. Gần như chưa đầy 1 giờ, hai người đã bắt được đầy một thuyền cá sấu mõm ngắn. Joy vô cùng tự hào về lựa chọn đúng đắn của mình. So với họ, Tommy ở phía bên kia lại không thuận lợi như vậy, khó khăn lắm mới phát hiện trên mặt nước bóng dáng một con cá sấu mõm ngắn. Nhưng Tommy còn chưa kịp nhắm vào con mồi, đã phát hiện động cơ của chiếc thuyền gặp sự cố, làm thế nào cũng không khởi động được. Lúc này người bạn bên cạnh, cô dùng cần câu để câu con cá sấu lên. Đáng tiếc là vì động cơ bị hỏng, chiếc thuyền của họ không thể khởi động lại. Như vậy dù có bắn hạ cá sấu cũng không thể tiến đến chỗ nó. Bất lực trước tình hình, hai chàng trai chỉ còn cách bật chế độ buông xuôi. Lúc này, Joy cách đó vài km không hề biết tình cảnh của Tommy, họ vẫn đang vất vả tìm kiếm ông lớn giữa dòng sông. Cuối cùng, công sức không phụ người có lòng, Joy phát hiện dấu vết của cá sấu mõm ngắn khổng lồ. Bên dưới một dây câu, những cột nước lớn nổi lên trên mặt nước cho Joy biết rằng con mắc câu chắc chắn chính là ông lớn mà họ khổ công tìm kiếm. Ruff cẩn thận kéo dây câu. Ngay khoảnh khắc đầu cá sấu nổi lên khỏi mặt nước, khi tiếng súng vang lên, Joy dí sát nòng súng, kết liễu ông lớn. Con cá sấu mõm ngắn này dài 4 mét, nặng hơn 800 kg, là con lớn nhất họ bắt được trong ngày hôm nay. Đã đến lúc kết thúc công việc hôm nay. Đúng lúc hai người đang trên đường quay về bến, họ nhìn thấy Tommy đang chết máy giữa sông. Lúc này, họ đã ở trên chiếc thuyền nhỏ suốt một tiếng và tổng cộng bắt được 3 con cá sấu mõm ngắn. Dù hai cha con đang có mâu thuẫn, nhưng khi thấy con trai gặp khó khăn, Joy vẫn không chút do dự chọn giúp đỡ. Cuối cùng, họ cũng quay về bến thành công, mối quan hệ của hai cha con cũng được hòa giải. Cùng lúc đó, đội của Choi cũng thuận lợi thắng lớn trở về và quay lại bến. Hôm nay họ không chỉ bắt được 20 con cá sấu mõm ngắn, mà con nào cũng là hàng lớn dài hơn 3 mét. Đối với thợ săn đầm lầy, không có chuyện gì vui hơn. Khoảnh khắc này, chưa từng thấy cách câu cá nào hào phóng đến vậy. 2 cân đùi gà tươi và thịt bò lại được treo thẳng lên móc câu làm mồi. Bởi thứ họ muốn câu lần này không phải cá nhỏ ao nhà, mà là một con cá sấu mõm ngắn siêu khổng lồ đã sống suốt 30 năm. Người địa phương gọi nó là cá sấu người sói, tập kích chó và gia súc của dân làng. Khi các báo cáo chứng kiến ngày càng nhiều, dân làng quyết định góp $10.000 treo thưởng cho cái đầu của con cá sấu này. Vì vậy, trọng trách này đương nhiên rơi vào tay các thợ săn đầm lầy. Hôm nay là ngày cuối cùng của mùa săn cá sấu hàng năm. Sau suốt 1 tháng nỗ lực, hầu hết thợ săn đầm lầy đều đã kiếm được rất nhiều tiền. Lúc này trong tay Choi chỉ còn lại 5 thẻ săn cá sấu. Điều đó có nghĩa là mùa này họ chỉ còn có thể bắt thêm 5 con nữa. Nhưng trước khoản tiền thưởng khổng lồ $10.000, Choi thật sự không muốn bỏ lỡ cơ hội quý giá này. Vì vậy anh quyết định dùng 5 chiếc thẻ cuối cùng để đánh cược một phen. Sau một rất nhanh, họ phát hiện dưới một gốc cây, một sợi dây câu đang căng cứng, có một con cá sấu mõm ngắn đã cắn câu. Kéo dây câu, vật lộn dữ dội với con cá sấu dưới nước. Vào thời khắc then chốt, Tommy lại một lần nữa mắc lỗi, nhưng lần này không thể trách anh, vì do trời mưa lớn, tuốc súng trong đạn đều đã bị ướt. Như chúng ta đều biết, vật kiểu Mỹ là vũ khí bắt buộc khi săn cá sấu. Nếu không có nó, thợ săn sẽ phải cận chiến với. Nếu muốn hoàn thành hạn ngạch thuận lợi, họ phải dùng 10 viên đạn hạ 10 con cá sấu. Đây quả thực là thử thách rất lớn với Tommy. Điều đó cho thấy trước khi chết, nó từng bị đồng loại khổng lồ. Sau khi kéo con hàng lớn này lên thuyền, lúc này họ chỉ còn lại chiếc thẻ cuối cùng. Vậy cá sấu người sói rốt cuộc sẽ rơi vào tay ai? Cùng lúc đó, cha con James cũng đang ở giữa dòng sông tìm kiếm dấu vết cá sấu người sói khắp nơi. Rất nhanh, cậu con trai phát hiện những bọt khí lớn trên, nhưng con cá sấu mõm ngắn không lớn như anh tưởng tượng. Rõ ràng nó không thể là cá sấu người sói. Sau vài giờ săn bắt, lúc này James chỉ còn lại một thẻ săn cá sấu trong tay. So với họ, phía cha con Tommy lại có vẻ rất thuận lợi, còn Choi ở phía bên kia đã gần như mất hết hy vọng. Anh chỉ muốn nhanh chóng bắt nốt con cá sấu cuối cùng để kết thúc công việc năm nay. Rất nhanh, sau một hồi vật lộn dữ dội, cuối cùng Lick dí sát nòng súng, kết liễu nó. Nhìn con cá sấu mõm ngắn khổng lồ trước mắt, Choi vui mừng bật cười.